Đây sẽ là ngôi nhà của Nunu nhá. Thì em chọn cái chỗ thì mình xây nhà bếp mình thông thoáng đấy. Hôm nay quyết định mình phải tìm cái nhà ra. Anh Khánh, từ khi tôi biết anh lừa tôi, anh mang con gái tôi đi mà không hề để lại cho tôi một mong nhớ, tôi đã nghĩ sẽ không bao giờ tha thứ cho anh. Anh ký vào tờ đơn này đi để giải thoát cho tôi. Tôi nào cũng không, những cái này không phải tôi. Cô cứ để tôi có thời gian suy nghĩ đã. Cả tôi, cả cô, cả Tiểu Lưu nữa cần phải có thời gian suy nghĩ hơn trong chuyện này. Tạm thời anh đừng nói chuyện này cho con bé biết được không? Tôi sợ khi Tiểu Như biết về chuyện này, con bé sẽ không nhìn mặt tôi mất. Con chó này ngoan và đáng yêu thật đấy. Mình phải làm cho nó một cái chuồng để cho nó có chỗ nằm nghỉ ngơi. Và nó vừa mới về xong mà nó đã quen được với Tiểu Như rồi. Thời tiết mấy hôm nay thất thường quá, hôm nào cũng mưa. Bếp thì tối hôm qua mưa cũng ướt hết rồi. Mình làm xong cái chuồng cho con chó thì mình phải nghiên cứu để làm cái bếp nó rộng hơn bếp này thôi.
Mình đóng cái sàn này lên để mỗi khi trời nó mưa xuống nó không bị ướt nữa, con chó nó nằm nó có khô ráo hơn. Lu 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 lu. Đây sẽ là ngôi nhà của Mulu nhá. Mulu không phải đi lang thang nữa. Ở đây cho Tiểu Như chăm sóc nhá. Đây ăn chóng lớn chơi với Tiểu Như. Mình vẫn chắc chắn một điều, Tiểu Như chính là con gái của mình. Giờ chỉ còn đợi kết quả xét nghiệm ADN gửi về là có thể biết được Tiểu Như có là con gái của mình hay không. Cô ơi, mẹ cháu bỏ hai bố con cháu đi với người khác rồi, nhà chỉ còn hai bố con cháu thôi. Tiểu Như này, thế cháu có nhớ mẹ cháu không? Cháu nhìn thấy các bạn có mẹ đến đón cháu buồn lắm, nhưng mẹ cháu không thương cháu đâu. Tiểu Như ngoan quá.
không biết là mình có nên đến tìm gặp anh Phương một lần nữa không. Còn chiếc váy này nữa, mình muốn tặng nó cho Tiểu Như quá. Không biết là anh Phương có nhận chiếc váy này để cho Tiểu Như không. Em à, giờ sức khỏe của em không tốt. Bố mẹ của mình thì cũng gây khó dễ cho hai đứa mình quá. Giờ anh có ý như thế này. Hay bây giờ anh đưa con gái mình cho họ hàng anh ở dưới quê nuôi một thời gian. Khi nào anh thuyết phục được bố mẹ anh cho vợ chồng mình ra ở riêng thì anh sẽ đón con gái mình về. Tới lúc đó gia đình mình sẽ sống hạnh phúc. Không, không được đâu anh. Không được đâu anh ạ. Con của mình mới hơn 1 tuổi, làm sao em có thể xa con được. Thôi em yên tâm, ba anh ở quê chăm sóc con mình rất tốt thôi. Mình cho con mình đi một thời gian rồi mình đón con mình về. Em yên tâm đi nhé. Từ đơn ly hôn này, hôm nay nhất định mình phải tìm đến nhà anh ta và yêu cầu anh ta ký vào tờ đơn này. Mình không còn muốn liên quan bất cứ thứ gì tới anh ta nữa. Mình phải đo đạc tính diện tích của bếp, xem là mất bao nhiêu vật liệu để còn mua vật liệu nữa. Với cái diện tích này ấy thì chắc là cũng tốn khá nhiều vật liệu. Mình sẽ mua cát và gạch, trồng từ mờ gạch sẽ sạch sẽ hơn và gọn gàng hơn. Lulu ở trong nhà nhá. Cơ sở bán vật liệu xây dựng ở đây rồi, mình phải vào hỏi mua đã.
chào anh. Chào anh. Vâng, tôi muốn mua ít vật liệu xây dựng, mua gạch và mua cát. Thì anh mua để xem cho em lấy gạch với vật liệu dễ như nào. Vâng. Anh mua vật liệu về để xây công trình gì ấy? Vâng, tôi mua về để xây cái nhà bếp. Bên em có hai loại gạch với cát sỏi các thứ đầy đủ hết. Nếu anh xây nhà bếp thì theo em thì anh chọn gạch lỗ vì mình xây nhà bếp mình thông thoáng ấy, với mát mẻ hơn cái loại gạch đặc kia. Đây là gạch lỗ. Vậy thì anh lấy cho em cái gạch lỗ này đi ạ. Còn cát ạ. Cái cát bên em cũng có nhiều loại đây, thì anh có gì báo bao nhiêu số lượng bao nhiêu thì với địa chỉ thì em phát cho trở về tận nhà cho anh. Vâng, nếu được vậy thì tốt quá. Có cần lấy thêm gì không? Bên em có cả xi măng với sắt thép đầy đủ hết. Vậy tôi lấy thêm một ít xi măng và một ít sắt nữa. Anh báo em số lượng với địa chỉ để em mang đến nhà. Vâng. Diện tích xây nhà bếp đây thì ra là Rơi hết tầm khoảng tầm 25 mét vuông. 25 mét vuông thì tầm 2 khối cát với 1.000 gạch với 5 tạ xi nữa. Vâng. Vâng, đây địa chỉ tôi đã ghi rõ ràng ở đây và số lượng chi cát với lại gạch là tôi cũng lấy sẵn ở đây rồi. Vậy anh cứ về thì tôi chở vật liệu nhà đây xong. Vâng, thế còn thanh toán ạ? Bán thì về trở về nhà thì tôi nhận tiền xong. Vâng. Thế vậy thì tôi xin phép tôi đi về trước. Chào anh nhé. Chào anh. Cô đến rồi à? Cô bảo tôi ở nhà chờ cô có việc gì? Nếu về việc ly hôn thì tôi không đồng ý đâu. Tôi đến đây tìm anh cũng chỉ về vấn đề ly hôn đó thôi. Anh cứ ngồi đi, tôi và anh cần nói chuyện. Đây là tờ đơn ly hôn, tôi đã soạn sẵn rồi. Anh đọc và ký vào đây giúp tôi. Tôi không còn muốn liên quan gì tới anh và gia đình của anh nữa. Tôi sẽ không ký đâu. Cô cứ nhất quyết phải ly hôn với tôi. Anh Khánh này, từ khi tôi biết anh lừa tôi, anh mang con gái tôi đi,
mà không hề để lại cho tôi một manh mối. Tôi đã nghĩ sẽ không bao giờ tha thứ cho anh. Tôi cũng không thể sống yên ổn được nữa. Anh không có quyền gì để can thiệp vào cuộc sống của tôi nữa. Và kể từ giờ tôi cũng không còn muốn có một mối quan hệ gì với anh và gia đình của anh nữa. Anh hãy ký vào tờ đơn ly hôn này đi. Sao lúc nào cô cũng nhắc đến chuyện này? Tôi không bao giờ hối hận vì tôi cho người khác nhận nuôi đứa bé. Ai bảo nó sinh ra đã là con gái. Còn về chuyện ly hôn với cô ấy, tôi nhất trí quyết là không đồng ý đâu. Tôi cần phải giữ lại cái gia đình này và ngôi nhà cô đang ở. Nếu tôi đồng ý với cô thì tôi mất hết tất cả. Anh Khánh này, tôi không ngờ anh lại một con người như vậy đấy. Chỉ vì muốn làm hài lòng bố mẹ anh mà ngay cả chính con gái ruột của anh cũng mang đi cho người khác nhận nuôi. Anh đã lừa dối tôi. Anh có biết rằng 6 năm qua tôi đã phải sống trong dằn vặt. Tôi đi tìm con của tôi. Anh không xứng đáng là một người cha. Khi nào tôi còn chưa tìm được con gái của tôi sẽ không bao giờ tha thứ cho anh. Và cuộc hôn nhân này tôi không bao giờ muốn duy trì nữa. Tôi làm như thế chỉ vì muốn tốt cho cô thôi. Tôi không làm như thế làm sao gia đình tôi chấp nhận cho cô về gia đình tôi. Ngày xưa cũng chỉ vì hoàn cảnh của tôi một thân một mình, không có ai ở bên cạnh nên tôi mới tin tưởng anh, đi theo anh về làm vợ anh. Tôi không ngờ anh lại lừa dối tôi như vậy. Anh nói dối tôi. Anh nói chỉ mang con bé cho họ hàng dưới quê của anh nhận nuôi một thời gian. Đến khi nào cha mẹ anh chấp nhận tôi, anh sẽ tới đón con bé về. Vậy mà suốt 6 năm qua tôi đi tìm con bé trong vô vọng. Anh có nói địa chỉ của con bé cho tôi biết đâu. Anh đã lừa dối tôi suốt bao nhiêu năm nay. Vậy mà giờ anh vẫn còn không đồng ý ký vào đơn ly hôn này à? Tôi không thể sống ở bên anh thêm một giây phút nào nữa. Bây giờ cô đã định đổ lỗi hết lên đầu rồi à? Tôi làm như thế có phải là vì bản thân tôi đâu. Nếu tôi không làm như thế chắc là gì gia đình tôi đã chấp nhận cho cô vào gia đình tôi. Ngày xưa vì quá tin tưởng anh, tôi đã phải nhẫn nhịn để làm hài lòng bố mẹ anh. Tôi không thể sống trong ngôi nhà trọng nam khinh nữ này được nữa. Bây giờ tôi không còn muốn liên quan gì đến gia đình anh nữa. Tôi sẽ sống cuộc đời của riêng tôi. Tôi phải đi tìm con gái của tôi. Còn anh hãy đi tìm một người phụ nữ khác đi. Người có thể sinh cho anh một người con trai để làm hài lòng bố mẹ anh. Còn tôi đã hết trách nhiệm rồi. Tôi không muốn dính dáng gì tới anh, tới gia đình này nữa. Tôi sẽ không nói nhiều nữa. Anh ký vào tờ đơn này đi để giải thoát cho tôi. Dù trên giấy tờ tôi và anh đã là vợ chồng, nhưng ngôi nhà đó là tài sản của tôi. Anh lấy quyền gì mà đòi chia đôi ngôi nhà đó với tôi? Cô đừng hòng ly hôn với tôi. Nếu căn nhà đấy không có phần của tôi sẽ không bao giờ ly hôn với cô nếu tôi không được một phần tài sản của ngôi nhà đấy. Anh mà còn cứ cố chấp như vậy, tôi sẽ nhờ đến pháp luật giải quyết chuyện này. Một mình tôi cũng có thể ly hôn đơn phương với anh. Còn tôi mà tìm lại được con gái, tôi sẽ không bao giờ để nó gọi anh một tiếng là cha đâu. Anh không xứng đáng làm cha của con bé. Một khi tôi đã bước ra khỏi căn nhà này, tôi sẽ không bao giờ quay lại đây nữa. Anh đừng hòng lấy được một phần tài sản nào của nhà của tôi. Chào anh. Cô đừng ạ. Cô dám à? Nếu tôi chưa được một phần của tài sản của nhà đấy, tôi sẽ không bao giờ ly hôn với cô.
trời mưa quá anh ạ. Chắc là đường đi cũng khó lắm anh nhỉ. Vâng, đường đi vào đây khó khăn quá anh ạ. Thế bây giờ mình đổ vật liệu ở đâu được anh nhỉ? Dạ vâng. Gạch chắc là em muốn đổ ở đằng đầu này luôn, còn cát thì chắc là em đổ ở khu trên này để tiện em lấy cho dễ hơn ạ. Vâng, thế để em đổ cái. Anh ngồi đây uống nước rồi anh ơi. Thôi anh ơi, em cũng phép về luôn thôi. Vậy thì cho em xin phép được thanh toán tiền vật liệu của anh với tiền công xe của anh chở luôn ạ. Anh, hết 2,7 triệu. Dạ vâng. Giá có khó khăn quá. Như người khác là em lấy thêm tiền cước vận chuyển. Vào anh ấy thì em lấy bằng giá vật liệu thôi. Vâng, thế vậy thì em cũng xin cảm ơn. Vâng, em xin gửi tiền anh ạ. Vâng, cũng xin được cảm ơn anh. Trời nó mưa gió, đường xá nó bẩn quá như này mà anh cũng cố gắng nhiệt tình chở vật liệu tận đây ạ. Cũng đừng mưa làm hỏng ướt hết phân của anh rồi. Thì có gì anh thông cảm em. Vâng, không sao đâu anh ạ. Vâng, thế em xin em đi về đây. Dạ vâng. Thế em chào anh nhé. Cái mưa này anh cũng nghỉ thôi đấy ạ. Đợi tạnh mưa thì cũng làm xong thôi. Dạ vâng. Vâng, anh thế nhá.
Sáng nay lúc mình làm có bị một chút mưa nên mình hái cái lá ngọn tía tô này về ăn cùng với cháo để chống bị cảm. Cái là tía tô này ăn cùng cháo nóng ấy có tác dụng giải cảm rất là tốt. Nhất là mình bị ngấm nước mưa như thế này ấy, khi mà ăn vào thì người sẽ dễ chịu hơn rất là nhiều. Mình, ăn xong rồi mình tiếp tục công việc. Nhỡ thời tiết đổ mưa xuống sẽ không làm được nữa. Lu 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 lu, ăn cháo lu lu. Lu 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 lu. Lu lu lu. Lu lu lu. Lu lu ăn cháo này. Con này ăn cháo con này. Lu lu lu. Ăn nhiều vào nhá, sợ đói lắm rồi phải không? Ăn vào nhá.
Trong thời gian chờ đợi vữa khô, mình cũng đã san được cái nền này cũng tương đối phẳng rồi. Gạch này thì làm sẽ nhanh, nhưng mà phải chờ đợi đông kết vữa thì mới có thể trồng tường tiếp được. Mình phải tranh thủ đi đón Tiểu Như đã. Tiểu Như bảo với bố là hôm nay con có tiết kiểm tra, con được về sớm. Chắc là lớp của Tiểu Như vẫn chưa tan học. Mình cứ ngồi ở đây để đợi con bé ra, mình nhìn con bé một chút thôi. Cháu chào bà. Bà đi đón trẻ à bà? Bà đi đón trẻ. Em ngồi xuống đây ạ. Cháu phải Từ Anh không? Bà nhìn quen lắm mà bà chưa nhận ra. Vâng, cháu là Từ Anh bà. Thế cháu làm gì ở bên này? Sang đây làm gì? Cháu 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 sang đây có một chút việc bà. Bà đi đón trẻ ở đây ạ? Bà ơi, thật ra thì cháu cũng không giấu gì bà. Cháu vẫn đang đi tìm con gái của cháu bà ạ. Thế cháu biết tin tức của con gái của cháu chưa? Nó học ở đây à? Bà ơi, thực ra thì cháu cũng chưa chắc chắn rằng con bé có phải là con gái của cháu không. Con bé nó đang học ở trường này. Nó được một người lính nhận nuôi bà ạ. Cháu cũng vẫn đang tìm hiểu về chuyện này. Con bé nó người ở đây phải không? Vâng, đúng đấy bà ạ. Mà bà cho cháu hỏi một chút, bà có biết thông tin hay tin tức gì về hai cha con mà người lính tên là Khương bà ạ, vừa mới xuất ngũ trở về một thời gian ngắn. Bà ở cạnh đây, bà có biết thông tin gì về hai cha con họ không ạ? Người đấy tên là Khương, mà vừa đi lính về mà vợ nó bỏ đấy. Vợ nó bỏ đấy. Vâng, đúng rồi bà ạ. Nói về hai cha con thằng Khương thì bà biết. Bà còn mua lại đất nhà nó mà. Thế đứa con gái đấy là con của cháu à? Cháu cũng đang tìm hiểu về chuyện này bà ạ. Cháu vẫn chưa dám chắc con bé có phải là con của cháu hay không. Thế à cháu? Hy vọng con bé nó sẽ là con của cháu. Nó ngoan lắm. Bà chỉ biết thằng Khương nó nhận nuôi con bé từ lúc hơn 1 tuổi. Thằng Khương nó thương con bé lắm. Thế hả bà? Bà ơi, ở làng ai cũng trách và nói cháu là một người mẹ không tốt. Nhưng thực ra cháu cũng có nỗi khổ riêng của cháu bà ạ. Bà hiểu rồi. Bà biết câu chuyện của cháu mà. Thế bây giờ cháu với chồng cháu như nào rồi? Lâu quá bà không về, bà không biết. Bà ơi, từ ngày xảy ra chuyện thì cháu cũng không còn ở ngôi nhà đó nữa bà ạ.
Bà thì hy vọng là cháu sẽ tìm thấy con của cháu. Vâng, cháu cũng mong như vậy bà ạ. Ôi, cháu của bà ra rồi, bà đi đây. Vâng, cháu chào bà ạ. Bà. Cháu đi học về à? Bà đi về đây. Vâng, cháu chào bà ạ. Sao chưa thấy lớp của Tiểu Như ra nhỉ? Cháu chào bà đi đón trẻ à bà? Đi đón trẻ. Không phải cháu đi đón con à? Vâng, cháu đón con bà. Thôi này, cháu quay lại bà hỏi chuyện thế này. Bà ơi, bà có chuyện gì vậy bà? Bà hỏi cháu cái chút chuyện thôi. Dạ. Cháu đón được con gái về rồi à? Dạ vâng ạ. Thế cháu có biết là mẹ ruột của nó chưa? Bà ơi, cháu cũng chưa nhắc gì chuyện cha mẹ đẻ của Tiểu Như đâu. Chuyện này cháu còn đang phải đi tìm hiểu bà ạ. Bà vừa gặp từ anh ở trên kia, nó cùng quê với bà. Nó cũng bảo là nó đi tìm con gái. Bà ơi, thực ra về chuyện bố mẹ của Tiểu Như thì cháu cũng chưa được nắm rõ lắm. Vì bây giờ cũng có nhiều kẻ xấu và người xấu lắm ạ. Bà cũng không rõ mọi chuyện như thế nào, nhưng mà cô gái ở trên kia nó cũng có hoàn cảnh đặc biệt lắm. Nó cũng đang đi tìm con suốt mấy năm nay rồi. Thì bà nghe từ anh nó kể bảo là Tiểu Như không biết là phải con của nó không, nhưng mà nó là một người con gái tốt. Bà ở cùng làng nó, bà biết mà. Thế hả bà? Cháu cũng cần phải tìm hiểu đã bà. Không phải tại nó đâu, tại vì gia đình nhà chồng nó không thích con gái. Thôi bà về đây. Dạ vâng ạ, vậy thì cháu chào bà ạ. Tôi Cháu chào cũng- anh ạ. Cô lại đến đây tìm gặp Tiểu Như à? Tôi đã nói với cô là cô không được tìm gặp con bé nữa cơ mà. Để dần dần rồi tôi sẽ tìm cơ hội, tôi sẽ nói chuyện với con bé cơ mà. Anh Trương này, tôi chỉ muốn tới đây để nhìn con bé từ xa một chút thôi. Không phải là tôi đến đây để tiếp cận với con bé đâu. Cô này, có chuyện gì thì cô cứ tìm gặp tôi. Cô đừng đến trường để tìm gặp con bé nữa. Tôi chỉ sợ là ảnh hưởng đến chuyện học hành của con bé thôi. Anh Khương này, tôi biết anh làm như vậy là muốn tốt cho Tiểu Như. Tôi cũng không phải tới đây để làm khó Tiểu Như đâu. Kể từ khi tôi biết con bé, thực sự ngày nào tôi cũng chỉ mong được nhìn thấy con bé dù một chút thôi cũng được. Tôi rất hiểu tâm trạng của cô. Nhưng để từ từ tôi sẽ nói chuyện với con bé để xem tâm trạng con bé phản ứng như thế nào. Anh Khương này, tạm thời anh đừng nói chuyện này cho con bé biết được không? Tôi sợ khi Tiểu Như biết về chuyện này, con bé sẽ không nhìn mặt tôi mất. Tôi rất lo lắng. Nếu như con bé biết sự thật, chắc chắn con bé sẽ rất giận tôi và sẽ không nhìn mặt tôi đâu. Anh hãy để một thời gian nữa cho tôi được tiếp xúc, được nói chuyện với con bé trên cương vị là một người bạn của anh, có được không? Như ơi, con đã bảo là ở chỗ cha của tốt không? Có, tớ làm tốt lắm nha bạn. Thôi bọn mình đi về đi. Tớ về. Như ơi, cậu có đi dịch cùng với tớ không? Không, bố tớ dặn tớ là phải chờ bố tớ đến đón. Thế tớ đi về trước đây. Chào cậu. Tớ chào cậu. Anh Như, bố đến rồi. Nhưng bố đang nói chuyện với ai vậy nhỉ? Hình như cái cô hôm nọ mình gặp hay sao ấy.
cô cứ để tôi có thời gian suy nghĩ đã. Cả tôi, cả cô, cả Tiểu Như nữa cần phải có thời gian suy nghĩ hơn trong chuyện này. Anh Sơn này, tôi có mua cho Tiểu Như một chiếc váy. Anh có thể về và đưa cho con bé giúp tôi được không ạ? Anh cứ nói đây là món quà của một người bạn của anh tặng cho con bé. Anh có thể cầm giúp tôi được không ạ? Anh đừng từ chối món quà này của tôi. Đây chỉ là một chiếc váy, đó là tấm lòng của tôi dành cho Tiểu Như thôi. Xin anh hãy nhận giúp tôi. Được rồi, cô đã nói như vậy rồi thì tôi sẽ cầm chiếc váy này về cho Tiểu Như. Chắc là con bé cũng thích lắm. Tôi hy vọng anh sẽ nói với con bé rằng đây là món quà của một người bạn của anh gửi cho con bé. Có phải cô ấy là mẹ của mình không? Vậy thì cô cứ về trước đi. Có gì tôi sẽ nhận lời nói với con bé. Chắc là Tiểu Như cũng sắp tan học rồi đấy anh nhỉ? Thôi, vậy tôi xin phép anh. Tôi đi về trước. Tôi chào anh nhé. Cảm Chào ơn cô. anh vì đã chấp nhận món quà này của tôi. Chiếc váy này chắc là Tiểu Như sẽ rất là thích đấy. Hình như bố cũng biết chuyện này rồi thì phải. Sao bố không nói với mình nhỉ?